chào tất cả các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Cách, Hải Nguyễn. Ngày hôm nay Hải Nguyễn sẽ hướng dẫn các bạn trang trí một chiếc bánh kem bằng cách tạo hình chậu hoa xương rồng bằng kem bơ. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi vào từng bước để trang trí chiếc bánh kem này nhé. Đầu tiên các bạn sẽ chuẩn bị một phần cốt bánh đường kính 15 cm và tổng chiều cao khoảng 10 đến 12 cm. Ở đây mình chồng hai cốt lên nhau với đường kính 15 cm và mỗi một cốt có chiều cao 6 cm. Tiếp theo là các bạn sẽ chuẩn bị kem bơ để phủ bánh và trang trí. Ở đây mình sử dụng là công thức kem bơ lòng trắng trứng. Các bạn có thể click vào đường link bên dưới để tham khảo cách làm kem bơ này. Tiếp theo các bạn sẽ chuẩn bị màu Wilton để pha với kem bơ. Thì tùy các bạn sử dụng những cái màu nào mà các bạn muốn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi vào phần tạo hình.
Như vậy là chúng ta vừa cùng nhau trang trí một chiếc bánh kem bơ với tạo hình chậu hoa xương rồng. Hy vọng là sau clip này các bạn sẽ có thêm nhiều ý tưởng trang trí bánh độc đáo hơn nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip của Hải Nguyễn. Nếu như các bạn yêu thích video này, hãy ấn like và chia sẻ để ủng hộ Hải Nguyễn nhé. Còn nếu các bạn chưa đăng ký kênh thì hãy click vào nút subscribe để ủng hộ kênh YouTube của Cách Hải Nguyễn nhanh đạt nút vàng nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong clip sau.